kênh Thấy Chí Khang mến chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình xuống Xẻo Bằng rồi. Coi cây trăm lá năm cắt mà lúa này mưa áp thấp nhiệt đới không gai các bạn. Lúa này hơi gòm chân này, chủ nhà ta bơm nước khô nè. Ồ quá trời cái hào. Thấy không? Dáng cam màu xanh đẹp quá. Nó chạy mấy vòng là xong đất rồi. Hàm quá bự. Các bạn thấy lúa này gồm hết trơn rồi. Đó, các bạn thấy 105 rồi cắt cái hàm là dòng thấy mê quá bự. Mấy anh chèo lúa. Kéo lúa vụ này khỏe ha. Ít lúa rồi mình ăn cũng vậy hay sao ta? Ăn tiền cũng vậy hay sao ta? Ăn xong luôn á. 80.000 chia làm 4. Mình cũng ăn như vụ đông xuân vậy hay sao? Đông xuân vậy đó. Có vụ dễ chứ. Vụ đông xuân chua ha, quá trời lúa. Hai người kéo vậy.
vô trong kia lấy thêm nữa các bạn. Rồi mới cắt chạy vô lam này, nó lam sau nó là xong miếng giữa này rồi, còn hai bên không. Đó. Ô. Rồi một lam này nó là không được lam nha bạn, nửa lam mà, nửa lam thì coi là xong miếng giữa nè, rồi qua bên kia nghe mà. Chạy dưới rồi, chạy theo bắt chuột à. Có chuột đó nha bạn.